vàng chữ Phật, bậc đại bi đại giác vẹn toàn, kính lạy Phật con xin tinh tấn thấu lời kinh pháp cú lưu truyền. 453 câu kệ luôn hành trì xóa hết lầm mê hầm xấu phẩm, con xin kính lễ ánh đạo vàng soi lối con về. Nam mô thường tinh tấn Bồ Tát, Nam mô thường hoan hỷ Bồ Tát, sư Thích Ca Mâu Ni trường mãi căn lành, tăng trưởng mãi căn lành, muôn chứng đạo vô sanh, chờ đắm say dục lạc, muốn trừ hết phiền não, tỉnh giác cả lối vào, tỉnh giác cả lối vào, tâm vững tờ núi cao, xá chi cơn ba đào, bậc trí lòng từ bi. An chú không vọng động, giữ thân tâm thanh tịnh, thoát được nghiệp từ sinh, tinh tấn không buông lung, là con đường giác ngộ.
ngục sẽ lòng ba thương đất, chỉ còn tâm cao thượng là chánh nghiệp theo ta. Muốn hàng phục ma quân, trí huệ vượt phong ba, điều phục tâm kiên cố ngay trong cõi ta bà. Cha mẹ sinh ta ra những nguyện ý cao siêu, do tâm mình hướng về, do tâm mình vượt qua. Dù kẻ thù gây ra hay oán cừu gia tộc, cũng không động hại bằng chính tâm ác hại. Là hoa có sắc, lại tỏa hương tinh khiết thanh cao. Hương thơm nhất là hương đức hạnh, gắng làm lành, nói những điều lành. Hoa đẹp nhất là hoa giới hạnh, ngạt ngào hương công đức tu hành. Như đóa sen chẳng vướng bùn tanh, bậc tịnh hạnh thoát vòng từ xanh. Bậc hữu học giảng lời chữ Phật, kết tràng hoa rơi đức tinh nghiêng. Như nước lũ cuốn người say ngủ, tự thần kia cướp mất đời ta. Thần như huyễn mong manh trước gió, quay lại mình đừng ngó lối. Rất dài với người khó ngủ, đường
rất xa với kẻ lữ hành. Con đường thoát nghiệp từ xanh, con đường hạnh phúc tu hành trung kia. Người ngu si mê lầm bất lòng tối tăm, người làm việc ác ăn năn, người làm việc tiền đắp chăn ngủ khó, như người chết sữa bò cũng thế, phải chờ